bán lạp xưởng, trói cua, chèo xuồng, hái dừa nước. Những trải nghiệm tưởng quen nhưng cũng gây khó cho hai lữ khách Vinh Phương và Vinh Râu. Mà có hề gì, sự phối hợp ăn ý của cả hai đã hóa điều khó thành dễ và mang về hai lá cờ đầu tiên. Còn bây giờ hai bạn sẽ cùng xin ở trọ trên một con đường. Trước hết, hai bạn lần lượt sút luân lưu, ai sút vào 3 quả sẽ được xuất phát trước. Lưu ý hai nhà sẽ phải ở đối diện nhau. Chơi. Vậy đi. Ai thua là đá trước. Tôi thua, tôi đá trước. Đá không thành, nó xây để sớt vô quá. Cố lên. Trúng cái góc rồi. Đây ba bạn. Đây là giấy nhà trọ rồi. Xuất phát xin nhà trước hình như không mang lại lợi thế nào cho Huỳnh Phương. Lý do là Dạ chú ơi, tụi con bên chương trình Lữ Khách 24 giờ á, có một cái nhiệm vụ là xin vào nhà để ngủ lại qua đêm, không biết là có được không hả chú? Nó không được ở đây nhà. Dạ rồi, cảm ơn chú. Thất bại. Chào anh. Không biết là có thể qua đêm ở đây được không? Dạ, đông người lắm anh. Có con nít. Rồi, dạ, cảm ơn. Double. Theo tính toán của Phương á, thì ở trong đây rất là khó để xin. Có thể là ở ngoài mặt tiền đường thì chắc có thể là dễ hơn. Đi ra ngoài thử. Biết Vinh vợ đá banh xong chưa nữa. Vinh Râu vẫn còn vui cùng anh em với trái bóng lăn. Đến khi mệt nhoài mới chợt nhớ. Mình alo con Phương. Nó lấy nhà tới đâu rồi? Bye bye mọi người nha. Bye bye anh vui vẻ, cảm ơn. Đã xin ở nhờ đã khó rồi, bây giờ phải là hai nhà đối diện nhau. Thử thách cho nó là quá kinh khủng. Đang chờ anh không ta? Dù bị từ chối ngay hai ngôi nhà đầu tiên, dù trời sụp tối nhanh, nhưng khi có bạn, cả hai lữ khách đã tự tìm cách để quên đi lo lắng. Ăn trái cây không cậu? Có không? Có. Cảm ơn. Đi Linh. Dạ, cô chú. Con là tụi con nhà chó nhiều quá cậu ơi. Dạ, tụi con xin nhà của người cư dân ở đây để mình ngủ lại qua đêm. Không biết cô chú có vui lòng cho tụi con một vé được không ạ? Ở đằng kia có nhà trọ ở kia. Dạ rồi, dạ con cảm ơn cô chú. Dạ cô chú ngủ ngon nha. Giờ có cho cũng phải vượt qua ải mấy con chó nữa. Có phần mạnh dạn hơn, nhưng sự tự tin của Vinh Râu cũng chưa mang lại cái gật đầu nào. Trời ơi, nhà này ổn định quá mà bên này lại nhà trọ chứ. Hai nhà này đối diện nè chú. Bên này nhà rộng lắm. Được không? Thế biết coi kìa, xin. Chào chú. Chào chú. Tôi xin chào chú. Chú biết tụi con hả chú? Biết. Dạ. Trong tivi thấy biết. Dạ bây giờ vậy. Tụi con phải xin ngủ ở nhà một người dân tốt bụng nào đó ở cái khu vực này. Có thể ngủ ở ngoài này cũng được cái gì. Có chỗ tụi con ngủ chú chân ở lại là được rồi. Có. Chưa thấy. Có không chứ này. Dạ, chắc tụi con xin phép vô trọng nha chú. Cảm ơn chú. Khổ quá, khổ rồi. Bắt đầu có dấu hiệu hoang mang. Trời ơi, ở nhà nào nấu đồ ăn thơm quá vậy? Đói bụng, điên mình tìm nhà mà còn xả cái mùi ra nữa. Trời sắp đổ cơn mưa. Bất lợi lớn nhất là cấu trúc nhà ở đây xây vui ha. Cứ đối diện một cái nhà là một cái bờ mương. Hai nhà này được, hai nhà này được. Vô hỏi được không? Dạ, anh trai. Tụi em đi vòng vòng xin nhà của cư dân ở đây á.
Em ở trọ đây em không biết. Có một cái thử thách là xin ở trọ lại một đêm ở. Dạ con cảm ơn bà. Cái câu thoại ngắn gọn xúc tích á. Ngồi xíu ngồi nghỉ xíu đi. Càng khuya là càng khó xin đó cậu. Cái thử thách này nó quá là khó. Thì xin được cái nhà thì đã khó rồi, mà hai cái nhà phải đối diện nhau. Như thí dụ như đây nguyên một bức tường thì nhà bên đây thì đối diện là một bức tường, nên nó căng lắm. Nhà ở khu này cái phong thủy nó lạ lắm. Tức là cứ mỗi căn nhà là phải xây diện đối diện một cái mương mới chịu. Nhưng mà chỉ mệt 5 phút thôi, nhưng mà vẫn quyết tâm. Tự tin là sẽ có nhà. Quyết tâm thôi cậu, không có tự tin được đâu. Quyết tâm thôi. Tự tin về cái quyết tâm của Phương á. Đến 8 giờ mà xin không được thì coi như là đêm nay mình xong rồi. Ủa phải không? Không có, quá 8 giờ khó xin lắm. Vậy hả? Để tiếp chứ cậu. Tiếp chứ. Em ơi đi trốn với anh, mình đi đến nơi biển bạc núi xanh, chạy con xe anh chở em chồng trần, mình phóng tầm mắt ngắm chân trời mây xanh, mình tìm nhà ngủ không được, mình ở ngoài sân banh. Bên tường, bên ruộng, giữa ta đây. Giờ phải làm sao? Chương trình ơi, bao tử của tụi em cũng đã kêu rồi. Giờ tụi em muốn chương trình cho thêm một cái điều kiện nữa. Hoặc là đối diện, hoặc là liền kề, cho tụi em dễ kiếm một xíu. Chắc được chứ hả? Được, chương trình đã chấp nhận rồi. Có tin nhắn nè. Ok chú. Rồi, được. Nhà em đâu vậy? Dạ nhà em ở gần Diệu mới à. Chắc xa lắm hả? Dạ không, vẫn này anh rồi chợ. Đối diện nhà em có nhà ai nữa không em? Ở bên bên thì Tụi anh có thể ra đó chơi được không? Vậy đi. Ủa bạn em luôn hả? Rủ bạn em ra đó chơi được không? Đi em. Em ở với ai? dạ em ở với ba với mẹ. Ba mẹ em khó không? Dạ không dễ. Mình ra nhà em chơi được không? Dạ em không biết nữa, chắc cũng dễ. Mà mình ra ngoài đó chơi đi em. Trời ơi, quý lắm luôn á. Hôm nay mọi thứ đều gom vào hai chữ có thể. Trời, em gọi là vị cứu tinh của tụi anh luôn á. Em tên gì? Anh Thư hả? Kính thưa quý vị, trong lúc bế tắc nhất á, thì có những bạn trẻ ở đây xuất hiện nè. Bạn Anh Thư đã đồng ý giúp đỡ một tia hy vọng rồi. Cái trường hợp mà không cho vô nhà tụi anh thấy ngồi đằng trước cũng được. Rồi nếu mà thương thì cho chén cơm ăn cũng được. Rộng rãi lắm anh. Thoải mái tiếp khách, trời ơi gà. Thôi chưa chú. Cái nhà kế bên. Nhà kế bên với nhà đối diện mà xin không được thì chú cũng ở ngoài đường. Mình đi bộ ra đó gần không? Không sao, tụi anh đi bộ được mà. Vậy thì đi bộ vì một tia hy vọng đang le lói. Đâu có xa gì, chỉ là đi từ hẻm nhỏ ra đường nhựa lớn, băng qua đường đất, vượt qua cầu. Ngại gì đường xa, chỉ ngại không có nhà. Trời là đang sắp mưa rồi mà giờ là cái tia hy vọng lớn nhất mà giờ cũng mất luôn rồi. Bây giờ là cứ đi theo quán tính thôi chứ biết sao giờ. Lên đi chị ơi, chị đến ở rồi. Không mà phải hai nhà kế bên đó chị. Leo lên đi. Có nhà rồi, có hai nhà kế bên rồi. Chị là Mạnh Thường Quân hả chị? Ủa nhà chị ở đâu chị? Mỹ Lộc em. Dạ. Ủa sao chị biết tụi em ở đây chị? Đi ngang đường thấy thôi. Dạ chị biết chương trình này chứ? Dạ cảm ơn chị. Lại thêm một nhân vật mang đến tia hy vọng mới. Liệu hai lượt khách sẽ được dừng chân hay phải lên đường tìm nơi khác giữa đêm mưa? Dạ con chào chú. Tụi con xin phép bác được ngủ lại đây một đêm rồi sáng tụi con lên đường. Dạ được không bác? Dạ con cảm ơn bác nhiều. Bây giờ là nhà kế bên. Nhà kế bên giờ tìm được rồi mà cần phải nhà kế bên nữa. Vẫn trong cái hai chữ có thể hả? Chào anh. Chú. Ôi có râu giống tôi. Tụi con là phải xin được một nhà của người dân ở Cần Duộc ở đây để anh em tụi con tá túc qua đêm rồi sáng mai tụi con đi xin sinh hoạt với gia đình mình luôn. Không biết tụi con có thể ở lại đêm nay với gia đình mình được không ạ? Vậy được ha chú ha? Được. Dạ cảm ơn chú. Vậy coi như là thành công thử thách. Giờ tôi ở bển, tôi ở đây. Thôi cậu bạn nghỉ ngơi, tôi vô tôi tắm. Không, có chỗ ngủ rồi.
Trước tiên thì con cảm ơn chú đã cho con ngủ lại một đêm ở nhà của mình. Nhà mình là sống ở đây từ xưa đến giờ luôn á. Đúng rồi, sống từ xưa giờ, quê ở đây luôn. Nhà mình là bây giờ có mấy người chú? Thế có 6 người. Sao giờ con cái của chú đi làm hết? Đi làm hết rồi, lớn đi làm hết rồi. Làm ở xa rồi lâu lâu nó mới về. Có đứa con gái nãy làm ở gần. Ví dụ mà nếu như mà bình thường là chắc nhà có 3 người hả chú? 3 người. Con gái là chị nãy chở tụi con về với lại cô chú. Nhà mình ở đây cũng được mười mấy năm ha chú? Hơn rồi đây 30 năm họ già. Công việc chính của nhà mình là Chính là trồng hoa màu, tức là rau cải nữa. Là trồng xung quanh nhà mình Trồng luôn. xung quanh nhà, lao động qua năm vậy đó. Nhà mình làm nghề Bây giờ đấy làm ruộng, sau này chuyển qua màu, trồng hoa màu. làm màu. Làm màu là màu vẽ hay là Trồng hoa màu. trồng hoa màu hả? Không nghe con tưởng làm màu. Cứ tối tối là chú mình lên coi tivi vậy hả chú? Ở trên này thì mình, còn ở dưới là có bả ở dưới. Mình hai chồng không có sinh hoạt chung nhiều không? Thì ở nhà cũng bình thường, nhưng mà tới nói chung coi tivi á thì bả ý thích của bả khác ý thích tôi. Dạ. Chờ khoảng chắc cỡ 30 phút nữa là được ăn rồi. 2 con gà, cân nặng của 2 con gà này cộng lại là 4 kg. Hôm nay là thật sự là một ngày may mắn, không uổng công sức mà chịu cực chịu khổ từ sáng cho đến tối, cuối cùng cũng được đền đáp là tìm được một chỗ thật là rộng rãi, thoáng mát, mà những người ở đây rất là thân thiện nên cảm thấy rất là hạnh phúc. Sự thân thiện, không khí vui vẻ và đầm ấm là những gì mà Quỳnh Phương cảm nhận được khi tá túc tại nhà chú Lê Văn Dũng. Vườn rau xanh tươi là công sức gầy dựng, bồi đắp của cả nhà chú Dũng hơn mấy chục năm qua. Nơi tá túc đêm nay của Vinh Râu là gia đình của chú Nguyễn Văn Lý. Cũng mưu sinh bằng việc trồng hoa màu, cô chú cần mẫn từng ngày dù mưa dù nắng và dù có đơn chiếc hơn. Nhưng sự mong mỏi một ngày hạnh phúc cho các con thì luôn tràn đầy. Ở đây mọi người chắc là bình thường là ngủ sớm lắm đúng không? Giờ này là ngủ rồi đó. 8 giờ là ngủ rồi. Sinh này xôn xao quá. Vô ăn bạn, tự bốc ăn cậu. Đủ rồi, đủ chén ăn. Ngồi cho vui mà, ăn uống gì? Quê đâu? Má em gốc Mỹ Tho, chợ gạo. Chợ gạo. Ở bển sinh hoạt rồi kia gia đình cũng rộn rã lắm. Rộn rã lắm hả? Rộn rã lắm, tôi vô một cái là ngủ gần hết rồi, còn có mình chú. Về là tôi đóng cửa ngủ rồi đó. Rồi nó điện thoại vô nhà. Rồi mới bắt điện thoại mới nghe mới ra mở cửa. Rồi nó hỏi rồi nó thì cứ đợt tới thì có gì đâu, 3 chương trình này coi hoài có gì đâu, sợ ngại. Tối là ngủ gần hết, sáng là đi gần hết. Đa số là vậy, sáng đi hết, chiều công nhân nó mới về. Còn những người lớn tuổi ở nhà cứ trồng rau vậy nè. Gia đình mình hay có dịp vậy không anh? Hoài có hoài. Vậy hả? Lâu lâu có mấy đứa, có 2 đứa con nữa, còn 2 đứa gái nữa. Là ví dụ tháng nửa tháng nó về cái bu tập hợp lại nấu đồ ăn. Là coi như đi là từ hồi sáng vào luôn hả? Đi bộ không luôn á chú. Vậy làm chương trình này coi cũng vất vả quá hả? Dạ. Tôi coi trong tivi cũng vậy, cũng thấy có nhiều vô mấy cái nhà ta cũng không cho. Rồi đi mang đi rồi cũng nửa đêm nửa hôm. Gặp mấy cái vùng sâu lội lặn cực khổ thấy bà luôn. Vì sự thấu hiểu, đồng cảm và bản tính hay giúp người hoạn nạn nên cả nhà chú Dũng lẫn gia đình chú Lý đã sẵn sàng cho 2 lữ khách xa lạ Quỳnh Phương và Vinh Râu tá túc một đêm. Hơn cả là không khí vui vẻ, chân tình mà mọi người dành cho 2 nghệ sĩ. Vậy là sau một ngày trải qua dải nắng dầm mưa, đúng nghĩa là dải nắng dầm mưa luôn á, thì cuối cùng cũng tìm được cái chỗ ngủ cực kỳ lý tưởng. Không phải ngủ bờ ngủ bụi là rất là mừng. Thì ở bên Vinh thì xin phép ngủ sớm hơn bên Phương một chút xíu. Tại vì gia đình mình ai cũng có tuổi hết rồi. Vinh cũng có tuổi luôn rồi. Bây giờ Vinh
Chào tạm biệt mọi người, hẹn mọi người sáng mai. Ngày mới đến nhanh với sắc xanh của thiên nhiên hòa cùng những tinh khôi của sương mai buổi sớm. Cái rau này rau gì chú? Cà lách thon. Cái này tổng cộng là mình rộng bao nhiêu chú? Cái rau không là 3.000 mét vuông á. 3.000 mét vuông. Ở chi nhà con cũng rộng được vậy? Ở thành phố có đất rộng vậy là giàu to à. Còn sau đây mình không trồng hành luôn, mà em thấy lâu lâu có một bụi nhỏ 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 này. Này chủ yếu là trồng này, còn hành thì chỉ trồng phụ thôi. Một ngày mình tưới mấy lần rồi? Ngày tưới trung bình 3 lần. Là sáng trưa chiều. Sáng trưa chiều. Trời nếu có mưa thì còn khỏi tưới. Rồi mình có phun thuốc trừ sâu vào mang rau này có Lâu lâu phải phun cho nó sâu rồi. Cũng này ít có thể phút lắm. Ê, tháo dép ra. Trên này là nó ít lắm. Tháo dép ra. Trên này nó cứng. Cháu nặng quá. Mấy anh ở nhà coi lâu lâu có ra đây phụ chú không chú? Không đi làm mà. Hả? Vậy chú cũng đâu muốn con mình làm nghề này đâu không chú? Để cho nó đi học rồi nó đi kiếm nghề nghiệp khác nó làm chứ cái này. Mình làm lúa với mình làm cái này cái nào cực hơn chú? Cái này cực hơn. Này cực hơn sao chú đổi chú làm chi vậy chú? Thu nhập nó cao hơn. À, thu nhập cao hơn. Mình làm là nhà mình làm không hay có thuê người làm phụ không anh? Tại vì cắt cái số lượng ít á, còn có mấy chục ký mình ở nhà cắt chứ không có thuê. Mình mà thu hoạch một lần mà nhiều nhất của mình là khoảng mấy ký anh? Chúng là khoảng gần tấn. Gần tấn. Còn thất thì chỉ có 100-200 ký thôi. Cô nhặt cỏ là cô kiếm sao cô thấy hay vậy cô? Mình nhìn nó mình thấy mình quen rồi, là biết. Con nhìn hoài con thấy nãy giờ có mấy cây nào cao lắm á con mới thấy. Không phải, cái này nó ở dưới thấp không có nữa. Vậy hả? Như ví dụ cái này là cây cỏ nè đúng không cô? Đúng rồi đó. Nhổ nha. Nè, giống như mấy cái cây cỏ này, nhìn nó giống cây dao lắm nhưng mà sự thật ra là cây cỏ. Cái này là rau mà. Nè, cỏ nè. Cỏ luôn hả? Cỏ nè. Chứ không phải là cây dao. Nè, giống như là nè, nhìn thấy không? Nè, nó nè. Ồ. Nè, thấy không? Có mấy cái cây này nè, bởi vì hồi nãy tính hỏi chú mấy cái cây này là lá nó kỳ kỳ nè. Cây này nè, là cây cỏ hay cây rau? Cây cỏ luôn. Nè, cây cỏ nè. Của anh là cái này được gì là mình làm bằng tay hết rồi hả? Hồi xưa làm bằng tay, bây giờ có máy làm rồi, còn giờ mình băm nhuyễn ra. Em cho nó nhuyễn đất chút xíu á, sao dễ trồng. Tức là máy mình xới đất rồi lên. Xếp trước rồi cái máy nó không có làm nhuyễn trước, phải ban. Nhuyễn ra. Rồi mấy cây quế đó là mình trồng bằng những cái cây giống con hay là cái hạt? Hạt, mình mua hạt thì mình gieo. Gieo lên. Giống như hột é vậy hả? Đúng rồi. Thì nó là hột é đó. Hả? Hột é đó. Cái hột é là cái hột quế. Phải không? Đó. Chú ở vậy làm gì? Con thì con thấy giờ ước gì mà nhà con có cái xào này. Vậy thì về quê sống đi. Sống vậy chú thấy ổn định chưa? Ổn định rồi. Giờ thì nó cũng ổn định. Có mong ước gì thêm không? Mong muốn gì nữa, mong muốn cho con nó có việc làm thì nó làm. Còn mình thì chăm sóc qua cái vườn đất này thôi. Tưới rau, cuốc đất, nhổ cỏ, những công việc nhìn tưởng chừng đơn giản, bình thường nhưng với hai lữ khách có vẻ khá khó khăn. Chắc em nghĩ công việc này nên tốt nhất là để cho máy làm. Máy làm. Mình phải thủ công nữa chứ. Đuối lắm. Chỉ có một buổi sáng thôi mà không tới buổi sáng nữa, chừng 2-3 tiếng à. Giờ vừa làm vừa xả hơi vừa nói chuyện vừa tưới bậy á, tức là làm không hết công suất á. Mà cũng mệt quá trời mệt à. Giờ cho tôi chọn giữa đi làm rau với đi quay phim là tôi chọn lại đi quay phim rồi đó. Vất vả rồi. Bữa cơm sáng mà cô con gái chú Lý chuẩn bị sẵn trở nên ngon lành hơn trong mắt Vinh Râu. Còn Huỳnh Phương Không làm cái lỗ đèn cày. Đốt đèn cày đâu? Không có đốt được. Mình không có xài đèn cày con. Hồi đó giờ con có chơi cái này chưa? Dạ chưa. Này là tuổi thơ của chú ngày xưa chơi cái này đó. Con bây giờ thời buổi này chắc không biết này đâu.
Ngày xưa á, là tôi thơ chú còn nhỏ là tự làm tự chơi, mà chú tự làm không á? Tôi có nhã ý muốn dùng số tiền hôm qua rồi. Rồi ra muốn có một món quà cho con bé ở bển. Nè cậu giữ hết đi, mua gì mua. Cậu ơi cậu, nếu mà dư giả mua tôi thêm cái lồng đèn nhỏ nhỏ nha cậu. Lồng đèn siêu nhân á. Mua tôi lồng đèn siêu nhân nha. Không chỉ mua lồng đèn, Vinh Râu còn chọn mua một chiếc xe hơi đồ chơi nhỏ xíu. Hình như có ý đồ gì thì phải. Tôi về rồi. Chào bạn. Nói chung là bé nó thích xe thì có xe thôi. Cái này là cái xe điều khiển bằng tay chứ không được điều khiển từ xa. Chiếc xe này mình vận động, mình tập thể dục luôn á con. Cái này là đèn của con. Có nhạc nhùng luôn đó. Lồng đèn siêu nhân á. Cái này là con cảm ơn chú Vinh. Cảm ơn chú Vinh tặng lồng đèn siêu nhân bự hơn chiếc xe của chú Phương. Sao được cái không? Người ta nhỏ nhưng mà ta nhận thức được là ai nhờ bạn mua giùm, phải không bạn? Mình phải có tâm mình đi mình lựa. Nãy giờ tôi lựa dữ lắm á. Hai chị mình là có gia đình luôn rồi. Là lấy chồng ở gần đây hay là ở đâu? Dạ. Vậy rồi gia đình mình thường có về mà nấu một bữa cơm ăn chung không? Thì sau khi mà lấy chú rồi mới về xây được cái nhà này hay là sao? Thế xong về xây nhà. Là khi mà hai người lấy nhau là làm là cũng những là trồng rau gì luôn hay không? Dạ, vậy là lâu lắm rồi. Cái này chú cho con nè. Đẹp không? Đẹp không? Nè, con. Cá nó gì nó bơi hả? Con cá. Cho phép con có món quà này tặng cho gia đình. Cho nó có cái như là cho giờ tặng lồng đèn rồi tặng luôn bánh trung thu cho nó có cái gọi là không khí của cái mùa trung thu. Dạ, thì con cũng chúc cô chú thì nói chung là trong thời gian sắp tới là coi như con cái là ai làm gì cũng ổn định hết. Rồi con cảm ơn chú. Cũng thay mặt gia đình nha. Cảm ơn cháu là chương trình cũng đến đây. Cảm ơn chú. Anh chàng Vinh Râu xem ra lại ngượng ngùng khi nói lời chia tay. Còn người bạn đồng hành Huỳnh Phương vẫn còn mải mê với niềm vui bên gia đình chú Dũng và cả vị khách này. Tính ra cậu ăn ké cũng nhiều ha. Tối qua cũng ăn ké, sáng cũng ăn ké luôn. Đâu dễ gì mất con siêu nhân điện quang rồi. Dạ, con cảm ơn gia đình mình đã cho con ngủ lại một đêm rồi sinh hoạt chung với gia đình. Dạ, giờ tụi con phải về nhà thì con xin phép chào gia đình. Dạ, con cảm ơn rất nhiều. Con có một phần mà gửi cho gia đình mình. Dạ, chúc cho gia đình mình thật là vui vẻ, hạnh phúc với gia đình mình. Dạ, cảm ơn anh nhiều nha. Rồi mấy chú về cũng vui vẻ ha. Dạ. Để mà mốt có đi nữa ghé này. Không đi quay đâu á, ghé đi chơi. Dạ. Dạ, thôi con cảm ơn mọi người nha. Dạ. Về nha, Dạ. cảm ơn mọi người nhiều. Dạ. Bye mọi người, về nha. Đêm trung thu rằm tháng 8 vừa qua chỉ vài ngày, nhưng cả Huỳnh Phương lẫn Vinh Râu đều chọn lồng đèn và bánh trung thu gửi tặng cho cả nhà, như muốn gửi gắm lời chúc đoàn viên cho gia đình chú Dũng, chú Lý. Đâu riêng gì đêm trung thu mà cả một năm tròn đầy với sự đoàn tụ gia đình trong không khí ấm áp yêu thương. Xin chào tất cả mọi người. Cuối cùng thì Phương và Vinh cũng đã hoàn thành xong cái chuyến đi của lữ khách 24 giờ. Thì qua cái chuyến đi này thì cảm nhận rất là thú vị, được trải nghiệm được rất là nhiều điều mình chưa bao giờ làm. Chương trình này mình đi mà mình thấy vui, có nhiều trải nghiệm với lại cực kỳ thoải mái. 24 giờ của hành trình đã hết. Quý vị có thể theo dõi chương trình trên kênh HTV7 vào lúc 17h30 Chủ nhật hàng tuần. Rồi, xin chào tạm biệt tất cả mọi người. Chào tạm biệt tất cả mọi người ở Cần Duộc. Chào tạm biệt Cần Duộc. Chào mọi người. Hành trình trải nghiệm tiếp 18 giờ thứ Bảy tuần này, xem gì trên HTV7? Những cô nàng siêu đáng yêu, những anh chàng siêu hài hước, những chuyến đi thú vị,
lắm gian nan. Con đã lớn khôn, 18 giờ thứ 7 hàng tuần chỉ có trên HTV7.